Sau khi kết hôn lại xông vào phòng tôi, tức giận nghiến răng nghiến lợi hỏi tôi, người đàn ông ban ngày là ai? Không nghe tôi trả lời liền đỏ mắt ôm lấy tôi. Hắn chắc chắn không giàu bằng anh, cũng không đẹp trai bằng anh, nên đừng ở bên hắn. Ai có thể nói cho tôi biết là điều gì đã khiến hắn trong suốt quãng năm dài chia ly của chúng tôi trở thành một kẻ si tình đến vậy? Cô dâu, cô có đồng ý không? Trong bầu không khí náo nhiệt của EC, tôi dường như thật sự cảm nhận được hạnh phúc của hôn lễ. Nhưng chỉ có tôi biết, người đàn ông trước mặt tôi không hề muốn cưới tôi chút nào. Có lẽ vì tôi chần chừ chưa đáp lại. Giang Bình đang nắm tay tôi, âm thầm siết nhẹ ngón tay tôi. Tôi mới bừng tỉnh. Tôi đồng ý, cuộc đời này tiếp tục bên nhau. Tốt rồi, giờ chú rể có thể hôn cô dâu. Giang Bình tiến lại gần tôi một bước, dù đã quen nhau từ nhỏ, nhưng thật lòng mà nói, khoảng cách gần thế này thật sự có hơi quá mức. Tôi có chút căng thẳng, còn căng hơn cả khi đi làm. Khi tay anh ấy đặt lên cánh tay tôi thực sự muốn né tránh. Còn chưa kịp giãy, Giang Bình đã cúi người vén mạng che mặt của tôi. Phối hợp chút thôi, sẽ không lâu đâu. Tôi vốn muốn nói sao không diễn cho giống thôi. Nhưng nụ hôn của Giang Bình đã phủ xuống. Đúng như anh ấy nói, sẽ không lâu đâu. Có lẽ chỉ 2 giây, Giang Bình liền rời khỏi môi tôi. Sau đó mọi người bên dưới vang lên lời chúc mừng. Buổi lễ cưới khiến người ta mệt mỏi này cũng chỉ mới đi được một nửa. Nửa còn lại tôi chỉ đứng bên làm nền. Lúc đi làm tôi cũng mang giày cao gót khá thường xuyên, nhưng bộ váy cưới này đúng là nặng thật đấy. Đè đến mức vai tôi bắt đầu đau, nhân lúc mọi người không chú ý, tôi khẽ nhúc nhích vai mình, không ngờ lại bị Giang Bình nhìn thấy. Sắp xong rồi, đừng động đậy lung tung, người chụp ảnh không ít đâu. Tôi trừng mắt với Giang Bình, rồi lại nhanh chóng trở về dáng vẻ cô dâu ngoan ngoãn. Lễ cưới kết thúc, tôi kéo bộ váy cưới nặng nề đi thay lễ phục mời rượu. Khi thay chiếc váy cưới nặng trịch ra, toàn thân tôi như được giải thoát. Cô bạn thân làm phù dâu giúp tôi bóp bóp vai. Cậu mệt đến mức này cơ à? Trước đó cậu nói Giang Bình không muốn cưới cậu. Hôm nay tớ thấy hình như không phải như vậy đâu nha. Tôi ngồi phịch xuống ghế. Anh ta mà để cậu nhìn ra được thì mới lạ. Cậu nghĩ mấy năm lăn lộn trong giới giải trí là phí công à? Bạn tôi giúp tôi tháo mạng che đầu, rồi thợ trang điểm lên chỉnh sửa tạo hình mới cho tôi. Nhưng mà cậu cũng không thiệt nha. Theo như cậu nói, dù sao cuối cùng cũng phải kết hôn chính trị với ai đó. Gả cho Giang Bình cũng không thiệt. Dù sao anh ta vừa đẹp trai vừa có tiền. Cậu hiểu gì chứ? Cậu tưởng tớ vì không muốn liên hôn nên mới gả cho Giang Bình à? Không phải đâu, hoàn toàn không phải. Là vì từ nhỏ tớ và anh ta đã có hôn ước. Anh ta ngốc nghếch đến mức từ nhỏ đã luôn miệng nói không cưới tớ. Bây giờ chẳng phải vì gia đình bắt anh ta phải kết hôn, nếu không sẽ không cho tiếp tục hoạt động trong giới, nên anh ta mới đồng ý. Cô bạn tôi lộ ra vẻ mặt ra là như vậy à? Vậy thì cũng không sao. Anh ta muốn vào giới, cậu muốn đầu tư quỹ. Hai người các cậu coi như mỗi bên đều có lợi. Lời cô bạn vừa dứt, cửa phòng liền bị đẩy ra. Sự chú ý của mọi người đều dồn về phía người đứng ở cửa. Anh đến xem em chuẩn bị xong chưa? Giang Bình cứ như thể bị mọi người nhìn chằm chằm đến ngại ngùng. Anh ta sờ sờ đầu mũi, trông cũng chẳng khác lúc nãy là bao, vẫn mặc nguyên như cũ. Sắp xong rồi. Tôi rời ánh nhìn lên gương, không muốn cho Giang Bình sắc mặt tốt. Hồi nhỏ anh ta ghét bỏ tôi thế nào, đến giờ tôi vẫn nhớ rõ. Giang Bình cũng không rời đi, tựa vào khung cửa nhắn tin trả lời người khác. Hiện giờ trên Weibo toàn là tin anh ấy kết hôn, thật ra cũng chẳng phải chuyện to tát gì. Dù sao ban đầu, anh ấy đã debut với tư cách diễn viên, đã đạt được mấy giải thưởng, xuất thân và diễn xuất của anh ấy, ai nấy đều nhìn thấy cả rồi. Cho nên lúc công bố kết hôn, cũng không có mấy ai phản đối, chỉ là cảm thán đôi câu, thì ra kiểu gia đình thế này, cuối cùng vẫn là hôn nhân thương mại mà thôi. Sau khi thợ trang điểm làm xong tóc, tôi nhấc váy chuẩn bị bước ra, vừa bước qua bậc cửa thì vô ý bị vấp. Giang Bình kịp thời nắm lấy cánh tay tôi, rồi tự nhiên đặt tay tôi lên khuỷu tay anh ấy. Cẩn thận nhé, lát nữa em chỉ cần cầm nước lọc thay rượu là được. Tôi gật đầu, không từ chối đề nghị của anh ấy, tôi thực sự không uống được. Khách khứa cũng nhiều, đến cuối ngày, tôi cảm giác đôi chân mình sắp gãy đến nơi. Sau khi thu xếp cho mấy cô bạn phù dâu xong, tôi lên xe về nhà. Giang Bình cũng ở trên xe, nhưng anh ấy uống hơi nhiều, tựa đầu vào cửa xe mà không nói lời nào. Xe chạy rất nhanh, tới nơi rồi tôi mới ngẩn ra phát hiện. Kết hôn rồi, giờ tôi sẽ ở nhà chồng, không phải là nhà của tôi nữa. Giang Bình được trợ lý đỡ lên lầu. Tôi đi trước một bước mở cửa, nhìn căn phòng không có chút hơi ấm nào, tôi bỗng nảy ra một suy nghĩ. Đợi Giang Bình đi quay phim, nhất định tôi phải dọn về nhà mình ở. Phu nhân, vậy tôi xin phép về trước. Tôi gật đầu không để tâm. Rồi vào phòng tắm rửa, đợi làm xong chăm sóc da các thứ và hàng loạt công đoạn, tôi mới phát hiện Giang Bình vẫn còn nằm ngủ trên sofa, vẫn chưa tỉnh rượu. Tôi đẩy Giang Bình nằm xuống ghế sofa, cũng coi như giúp anh ta tỉnh táo hơn chút. Vân Sa, em đối xử với chồng mình như vậy à? Chồng cái gì chứ, rõ ràng là khắc khẩu ép ở bên nhau thôi, hồi nhỏ không phải anh nói chết cũng không cưới em sao? Tôi ngồi trước mặt, nhìn vào mắt anh ấy. Anh ta chống tay lên trán một hồi lâu. Còn vì gì nữa?
Em không kết hôn thì gia đình không đầu tư vào quỹ, anh không kết hôn, họ lập tức phong sát anh trong giới giải trí. Chỉ là ở bên nhau thôi. Lý do hay thật đấy. Tôi còn tưởng Giang Bình vì lý do gì khác cơ. Anh đúng là đồ nhu nhược, chỉ vậy mà đã chịu khuất phục. Giang Bình cười tức giận, chống người ngồi dậy khỏi sofa. Vân Sa nói cứ như em có cốt khí lắm vậy. Sao anh không thấy em từ chối cuộc hôn nhân này? Tôi chống đầu gối đứng dậy, từ trên cao nhìn xuống Giang Bình. Người hồi nhỏ chết cũng không chịu cưới em đâu phải là em. Anh như vậy trong giới sẽ bị người ta cười nhạo đấy. Giang Bình, anh mất mặt rồi. Anh để tâm lắm đấy. Quên mất người này thực sự không để tâm đến mấy chuyện đó. Tôi không muốn nói chuyện với Giang Bình nữa, chuẩn bị đi ngủ. Tôi vừa quay đi, Giang Bình liền theo sau. Tôi dừng lại trước cửa, nghi ngờ nhìn Giang Bình. Chúng ta chẳng phải là vợ chồng giả thôi sao? Anh theo tôi vào làm gì? Giang Bình toàn thân nồng nặc mùi rượu, kéo lỏng cà vạt của mình. Vợ chồng giả thì không cần thực hiện nghĩa vụ vợ chồng à? Suýt nữa tôi tưởng anh ta nói có lý thật. Tôi bị mấy lời ngụy biện của Giang Bình làm cho ngớ người. Nhưng nghĩ kỹ lại thì, vợ chồng giả thì cần gì thực hiện nghĩa vụ vợ chồng? Anh bị điên à? Giang Bình rõ ràng không bị lời tôi nói làm khó chịu, khóe miệng vẫn giữ nụ cười quen thuộc. Chính là kiểu cười mà khi đối diện truyền thông anh ấy hay mang ra dùng. Ai cũng nói anh ấy cư xử ôn hòa, chu đáo, nhưng thanh mai trúc mã này, chỉ có tôi mới biết hồi nhỏ Giang Bình tồi tệ đến mức nào. Giang Bình duỗi tay ra, đẩy vai tôi nhẹ nhàng đưa tôi vào trong. Tôi cũng chẳng nghĩ gì, chỉ là quần áo ở trong đó thôi mà. Chẳng lẽ em muốn anh ra ngoài mà không mặc gì à? Tôi hừ nhẹ một tiếng, anh cho dù có không mặc gì đi ra thì cũng chẳng liên quan gì đến tôi, nhưng tôi vẫn lùi lại một khoảng cách nhất định. Nhìn Giang Bình lấy quần áo từ tủ ra, rồi ôm ra khỏi phòng. Anh ta vừa bước chân ra khỏi, tôi liền đóng cửa ngay sau đó, không quên khóa trái luôn. Vân Sa, em quên đây là nhà của anh rồi à? Anh mà muốn làm gì đó, thì dù em có khóa trái, anh vẫn có cách mở được. Giọng nói đáng ăn đòn vang lên ngoài cửa. Nếu không phải vì bây giờ đã kết hôn rồi, tôi thực sự muốn quay clip bộ mặt này của anh ta rồi đăng lên mạng, cho fan của anh ta thấy rõ anh ấy thật sự là người như thế nào. Anh đừng làm ra vẻ nữa. Mai đưa chìa khóa đây. Giang Bình bật cười khẽ. Được rồi, được rồi. Sau đó là tiếng bước chân rời đi. Đợi đến khi nghe tiếng cửa phòng tắm đóng lại, tôi mới nằm xuống giường của mình. Đây là phòng chính, chăn trải là màu đỏ tươi, muốn bao nhiêu náo nhiệt thì có bấy nhiêu. Tôi gom hết hoa hồng, táo đỏ, lạc và mấy thứ kia qua một bên. Bên cạnh giường là các phong bao lì xì hôm nay nhận được, tùy tiện lấy một cái, nhìn cũng biết bên trong đựng không ít. Nhưng tôi giờ chẳng có tâm trạng đếm tiền. Giờ này mà cậu còn sức nhắn tin với tớ là còn chưa bắt đầu hay là xong xuôi rồi? Tôi còn chưa kịp trả lời, chẳng có gì xảy ra cả, bên kia đã nhắn tin tiếp tới. Chuyện ân ái không đủ hả? Thì khuyên cậu, này không nên giữ. Cậu mới đi chưa bao lâu mà, tớ thật sự bị cái đầu óc của anh ta làm phiền chết đi được. Tớ đã nói là không có chuyện gì xảy ra cả. Ngày vui mà chị em không có chuyện gì xảy ra. Là cậu hay là anh ta không được? Cả hai đều không phải. Chỉ là vì lợi ích mà ở cùng nhau, vợ chồng thì càng ít ràng buộc càng tốt thôi. Nhỡ đâu, chưa bao lâu đã chia tay thì sao? Cậu nói nghe có lý phết đấy. Nói với cậu vài câu là tôi bắt đầu thấy buồn ngủ. Không còn cách nào khác, cưới một cái còn mệt hơn đi thương lượng làm ăn. Điện thoại trượt khỏi tay. Ý thức đã chìm vào bóng tối. Tự nhiên không để ý rằng nửa đêm có người lén vào phòng tôi, sạc điện thoại giúp tôi, còn đắp lại chăn cho tôi. Tên trộm hái hoa. Sáng hôm sau tỉnh dậy, thấy điện thoại đặt trên tủ. Trong chốc lát vẫn còn mơ màng, còn chưa kịp nghĩ kỹ, mở cửa ra thì thấy Giang Bình đang ngồi ăn sáng ở bàn. Lại đây ăn sáng đi. Biết rồi. Chuyện đang định nghĩ cho rõ thì bị anh ta chen ngang. Thế là quên sạch. Bữa sáng Giang Bình mua đều là những món tôi thích ăn. Cũng không rõ là anh ta thích ăn, hay là vẫn còn nhớ khẩu vị hồi nhỏ của tôi. Chỉ nghĩ đến khả năng thứ hai là thấy kỳ lạ rồi. Anh ta sao có thể còn nhớ chuyện lúc nhỏ của chúng tôi. Hồi đó anh ta còn mong tránh xa tôi càng xa càng tốt mà. Suy nghĩ gì thế? Giang Bình đưa ly sữa đậu nành tới trước mặt tôi. Không có gì, khi nào anh vào đoàn, lễ cưới lần này là sắp xếp theo lịch trình của anh ấy. Dù sao lúc bắt đầu lên kế hoạch cho việc này, lúc đó anh vẫn còn đang quay ở đoàn trước, thậm chí chẳng ai hỏi ý kiến của anh, mà đã sắp xếp lễ cưới đâu ra đấy rồi. Tất nhiên ảnh cưới vẫn để anh ấy tự về chụp. Rồi đợi quay xong bộ phim kia, lập tức bị người nhà Giang đón về không chút gián đoạn, nghỉ ngơi 2 ngày rồi lên xe đến cục dân chính. Sau đó là kết hôn, quay như chóng chóng đến tận hôm nay, nghĩ lại cũng mệt thật. Giang Bình hơi lạ lẫm ngẩng đầu nhìn tôi một cái, sau đó lại cúi đầu tiếp tục ăn. Cô quản tôi khi nào vào đoàn làm gì? Vân Sa à, con lừa cũng không bị bắt làm đến vậy đâu, huống chi em cũng đâu cần tiền của tôi để lo cho gia đình. Tôi vừa suy nghĩ vừa ngẫm lại. Nếu là trước kia, thì có lẽ tôi không thèm để ý mấy đồng cát xê của anh ấy, nhưng bây giờ thì khác rồi. Tôi đã đầu tư hết tiền,
giờ thật sự đang cần đến số tiền kia của anh. Giang Bình liếc tôi một cái, rồi đứng dậy trở về phòng mình. Tôi cứ tưởng anh bị tôi làm phiền rồi, tiếp tục ngồi ăn cơm, hôm nay không phải đi làm, nhưng chuyện cần làm thì vẫn phải làm. Anh ấy đưa qua một chiếc thẻ. Cái này là gì? Anh tiếp tục ăn cơm, tôi còn tưởng anh không ăn nữa rồi chứ, đây là tiền lương của tôi mấy năm nay, không phải em muốn sao? Tôi thoáng chốc không biết nói gì cho phải. Tôi vừa nãy còn chưa nói ra miệng cơ mà, sao anh lại biết tôi đang nghĩ gì? Vẻ mặt em thèm tiền của tôi, viết rõ trên mặt rồi, dù bị nhìn thấu hơi mất mặt, nhưng tôi vẫn rất nhận lấy thẻ. Mật khẩu là gì? Anh lại liếc tôi một cái, khiến tôi có cảm giác anh ta muốn lấy lại cái thẻ này. Ngày đi đăng ký kết hôn, tôi hơi ngẩn người. Đó chẳng phải chỉ mới mấy ngày trước sao, lẽ nào anh ta còn đi đổi mật khẩu thật? Không nhìn ra luôn đấy. Ăn xong tôi đem bát đũa đặt vào máy rửa chén, rồi coi như xong nhiệm vụ. Chuyện như rửa bát, làm sao có thể đến lượt tôi tự tay làm chứ? Anh ta đang ngồi bên sofa đọc kịch bản. Tôi làm việc mệt rồi, tiện tay cầm kịch bản của anh ấy xem mấy trang. Vừa nhìn đã bị cái tên trên đó dọa cho giật mình. Dù bố mẹ anh không ủng hộ anh vào giới, nhưng cũng không cần chọn kịch bản kiểu này chứ. Thật sự không được thì cứ hạ mình với bố mẹ một chút đi. Anh cầm lại kịch bản từ tay tôi. Đây là kịch bản tôi từ chối. Cô tưởng ai cũng giống cô à? Kịch bản nào cũng đọc. Sao lại lôi tôi vào nữa rồi? Tôi có phải người trong giới đâu, cũng đâu có đọc lung tung mọi thể loại phim. Rốt cuộc khi nào anh mới vào đoàn? Tôi thật sự thấy anh phiền chết được. Anh ta khoanh tay liếc tôi một cái. Cô tưởng tôi đi rồi là cô có thể dọn về lại à? Cô không biết rồi, bố cô đã có người phụ nữ mới. Chỉ cần cô quay về, bố cô lập tức sẽ chuẩn bị gói ghém cả cô ném ra ngoài. Dù không muốn thừa nhận, nhưng chuyện này đúng là kiểu mà bố tôi có thể làm thật. Giờ chắc anh ta cũng bị người nhà giám sát chặt rồi. Tôi biết ngay mà, tiền của ông già đó không dễ cầm chút nào. Thế là phải dẹp ý định dọn về nhà cũ. Dù sao thì tôi cũng đi làm mỗi ngày, thời gian ở chung với nhau cũng không nhiều. Đến lúc anh ấy vào đoàn, dù không về nhà cũ cũng chẳng khác gì. Chỉ cần được sống một mình là được. À quên chưa nói với cô. Tôi ngẩng đầu nghi hoặc nhìn Giang Bình. Còn chuyện gì mà tôi chưa biết nữa? Bọn họ không cho tôi vào đoàn trong 1 tháng, nói là để hai ta bồi dưỡng tình cảm cho đàng hoàng. Vài từ cuối cùng Giang Bình nói rõ ràng từng chữ, khiến tôi chỉ muốn trợn trắng mắt. Chưa nói đến tôi và anh ta đã 7 năm không gặp, chưa nói câu nào, mà thái độ hồi nhỏ của anh ta với tôi đã quyết định rồi, tôi sẽ không nảy sinh tình cảm với anh ta đâu. Được rồi, hồi nhỏ anh ta đáng ghét đến mức nào? Đại khái là cứ mỗi lần hai chúng tôi gặp mặt thì cơ bản là cãi nhau. Hơn nữa vì có hôn ước từ nhỏ nên hắn càng khó chịu với tôi hơn. Lúc bạn bè đùa giỡn, hắn trừng mắt nhìn tôi nói, sau này anh sẽ không cưới em đâu, em nên từ bỏ đi. Khi đó tôi vẫn là đứa nhóc mít ướt, rõ ràng vẫn chưa nhận ra anh ta là tên khốn thế nào, còn ôm tâm lý muốn làm thân với anh ta, ai ngờ lại bị anh ta quát cho. Tôi tất nhiên là không nhịn được mà khóc. Cuối cùng, anh ta bị mấy người lớn chạy tới đánh cho một trận, bị phạt đứng ở hành lang. Khi tôi đi ngang qua anh ta còn trừng mắt lườm tôi, nhỏ giọng nói tôi không thích cô. Tuy tôi hay khóc khi bị quát mắng, nhưng cũng không phải loại dễ đối phó. Thế là khi Giang Bình quay người đi, tôi nắm tay mẹ của anh ta, mím môi sắp khóc òa lên. Bé ngoan làm sao vậy? Nói với dì xem nào. Tôi lấy tay che mắt, rồi chỉ về phía hắn đang đứng. Anh Giang Bình nói con là đồ xấu xí, con không xấu mà. Nghe tôi nói vậy, Giang Bình vừa định quay lại phản bác, thì bị mẹ Giang kéo ra mắng cho một trận. Thằng nhóc con, nói năng kiểu gì thế? Sau này là vợ con đấy, có ai lại nói vợ mình kiểu đó không? Thế mà Giang Bình lại là kẻ không dễ nhượng bộ. Dù sao hôm đó Giang Bình bị đánh không nhẹ. Tôi cũng thành công nhận ra rằng anh ta thật sự rất ghét tôi, cho nên sau này mỗi lần đến nhà họ Giang, tôi cũng không thèm cho Giang Bình sắc mặt tốt. Đằng nào đã không thích nhau thì cứ việc ghét luôn cho xong, nhưng khổ nỗi trước mặt người lớn, chúng tôi còn phải giả vờ thân thiết, riêng chuyện bắt tay thôi cũng phải rửa tay bằng xà phòng 2 lần mới được. Loại quan hệ này, quan hệ kiểu đó kéo dài đến tận khi chúng tôi học cấp 2. Tuy là vừa yêu vừa ghét, nhưng chúng tôi vẫn khá bình yên, cho đến kỳ thi tốt nghiệp trung học, tiểu học và trung học cơ sở thì vẫn có thể để người lớn sắp xếp học chung. Nhưng lên cấp 3 thì phải thi, để không học chung trường với Giang Bình. Thời gian đó tôi cực kỳ nỗ lực. Khi có điểm thi, tôi cũng chọn trường mà mình muốn. Ban đầu tôi nghĩ, với thành tích và điều kiện của Giang Bình, chắc sẽ chọn học trường quý tộc khác. Ai ngờ ngày khai giảng đầu tiên, tôi lại gặp anh ta ngay trước cổng trường, đúng là oan gia ngõ hẹp. Tin tốt duy nhất là lớp tôi và anh ta một đầu hành lang khác. Ngoài lúc vào cổng trường, ngoài đoạn đường bắt buộc phải đi qua, thì những lúc khác chúng tôi đi 2 lối hoàn toàn khác nhau, cơ bản là chẳng gặp nhau bao giờ.
Sau đó Giang Bình chuyển sang học nghệ thuật, có một thời gian anh ấy không có mặt ở trường, lúc đó tôi cũng không còn ý định cố tình đối đầu với Giang Bình nữa, nhưng gần đến kỳ thi đại học, trong lớp đột nhiên có người nhắc đến việc tôi và Giang Bình có hôn ước từ nhỏ. Nghe đâu ra vào đấy như thật. Nói là sau khi tốt nghiệp sẽ đính hôn, chờ đủ tuổi là sẽ đi đăng ký kết hôn. Còn nói từ nhỏ chúng tôi đã tình cảm rất tốt. Giờ còn đang sống chung nữa cơ. Tôi nghe mà chỉ thấy trí tưởng tượng của mọi người thật phong phú. Nhưng tin đồn thì chẳng biết bắt nguồn từ đâu, mà tôi cũng chẳng biết giải thích từ chỗ nào. Dù sao thì cũng chẳng ảnh hưởng gì đến tôi, thế nên tôi cứ mặc kệ luôn. Ban đầu chuyện cứ tưởng thế là xong, mọi người bàn tán rồi thôi. Nhưng sau kỳ thi, Giang Bình quay lại. Rõ ràng bên khu anh ta có nhà vệ sinh, mà lại phải đi vòng sang khu tôi để đi. Rõ ràng tôi và Giang Bình chẳng có tí giao tiếp bằng mắt nào. Nhưng cứ lúc anh ta đến gần, mọi ánh nhìn lại lập tức đổ dồn về phía tôi. Như thể giữa chúng tôi thật sự có gian tình vậy, y hệt như vậy luôn. Ánh mắt kiểu đó kéo dài mãi đến khi chúng tôi tốt nghiệp, thi đại học. Dĩ nhiên mọi người cũng chẳng chờ được buổi tiệc đính hôn nào, vì chuyện đó vốn dĩ không bao giờ xảy ra được. Sau khi trưởng thành, sự tiếp xúc giữa tôi và Giang Bình chỉ còn khi có mặt bố mẹ hai bên, cho nên hai bên cha mẹ cũng đương nhiên không nghĩ theo hướng đó. Sau này Giang Bình thi đậu một trường ở miền Bắc, còn tôi thi ở miền Nam, liên lạc giữa hai người cũng từ đó mà cắt đứt. Sau này bạn bè có nhắc đến cách nhìn của Giang Bình với hôn ước giữa chúng tôi. Anh ấy ngồi ở một quán nướng ven đường. Rõ ràng là một nơi ồn ào, đơn sơ, nhưng người ta lại cảm thấy như thể anh ta đang ngồi trong nhà hàng Tây vậy. Họ hỏi anh ta nghĩ gì về tôi. Giang Bình lấy ngón tay chạm vào chai bia. Dù sau này có độc thân cả đời cũng sẽ không cưới cô ấy. Thế là tôi hoàn toàn buông bỏ mọi chuyện liên quan đến hắn. Lời nói đến mức đó rồi. Rõ ràng tôi cũng không phải kiểu mặt dày bám dính lấy người khác. Sau khi tốt nghiệp đại học, ba tôi lại nhắc lại chuyện này, nhưng rõ ràng là tôi sẽ không nghe theo ông ấy. Không ngờ cuối cùng, ông ta lại dùng quỹ đầu tư để uy hiếp tôi. Thế nên tôi mới có cơ hội gặp lại Giang Bình, và rồi xảy ra chuyện kết hôn này. Anh tự đi mà vun đắp tình cảm, tôi thì miễn. Tôi ném gối ôm vào lòng Giang Bình, rồi ôm tấm lót viết quay về phòng mình. Chỉ cần nhìn thấy hắn là bực. Ai ngờ chưa vào được bao lâu, đã nghe thấy tiếng mở cửa từ ngoài phòng. Anh ta ném vào một cái gối, rồi đem cả đồ dùng cá nhân vào phòng tôi, đặt trong phòng tắm của tôi luôn. Anh làm gì vậy? Anh ta lướt qua tôi rồi đặt gối ngay cạnh tôi. Còn từ trong tủ quần áo lấy ra một chiếc hộp vuông vức. Vừa nhìn tôi đã lập tức rời mắt đi. Tên nhóc này, bố mẹ tôi và bố mẹ anh sắp đến rồi đấy. Nếu không muốn để họ phát hiện ra rằng đêm tân hôn của chúng ta ngủ riêng, thì tốt nhất đừng nói gì hết, lát nữa cũng phải diễn tròn vai của mình. Giang Bình dàn dựng căn phòng ngủ thành kiểu hai người ngủ chung. Cửa đã vang lên tiếng gõ. Không hổ là diễn viên như Giang Bình, chưa kịp bước vào đã nhập vai ngay rồi. Anh ta kéo tay tôi dắt ra ngoài, rồi mở cửa lớn. Hai bên cha mẹ vừa vào là bắt đầu chào hỏi Giang Bình đủ điều. Thật ra tôi muốn nói, không cần thiết đâu, chẳng phải mới gặp nhau hôm qua à? Sao cứ làm như lâu lắm rồi không gặp vậy? Tôi ở bên cạnh lén lật mắt trắng một cái ngán ngẩm, rồi bị Giang Bình nhẹ nhàng vỗ vào đùi. Không phải anh ta đang nói chuyện với ba mẹ tôi sao lại để ý đến tôi rồi? Nhưng cũng vì hành động đó của Giang Bình, mà ánh nhìn của mọi người cũng chuyển nhẹ sang phía tôi. Vân Sa, đã kết hôn rồi, thì không thể cứ bận rộn như vậy nữa, phải dành chút thời gian cho gia đình chứ. Tôi cười gượng gạo gật đầu cho có lệ, chứ nói thật về chuyện bận rộn này, rõ ràng Giang Bình còn bận hơn tôi nhiều. Tuy tôi đi làm, nhưng phần lớn hoạt động đều trong thành phố. Ai như Giang Bình, hết đoàn phim này đến đoàn phim khác, có lúc còn phải bay ra nước ngoài tham gia sự kiện. Tết nhất cũng chưa chắc được nghỉ bao lâu. Hơn nữa mục đích kết hôn của chúng tôi là để anh ta tiếp tục diễn xuất trong giới giải trí, còn tôi thì nhận được quỹ đầu tư của ba tôi, vậy thì chẳng có lý do gì để anh ấy phải từ bỏ sự nghiệp cả. Tôi tất nhiên hiểu rõ điều đó. Mẹ tôi vừa lòng nắm tay tôi vỗ nhẹ mấy cái, rồi lại tiếp tục trò chuyện với người lớn bên kia. Chỉ là trong lúc đó, mẹ tôi lấy cớ đi vệ sinh, lén đi vào phòng ngủ chính một chuyến. Nghĩ đến chuyện Giang Bình nói khi nãy, tôi lập tức thở phào nhẹ nhõm. May mà vừa nãy Giang Bình đã dọn lại phòng ngủ, không thì chẳng phải lộ tẩy rồi sao. Dù biết là Giang Bình không thấy, nhưng tôi vẫn âm thầm giơ ngón cái khen ngợi. Cuối cùng khi mọi người rời đi, tôi cảm thấy còn mệt hơn cả ngày cưới. Hôm qua là mệt vì cười, hôm nay là mệt đầu óc. Đúng là mấy lão cáo giả, nói vài câu cũng có thể giăng bẫy, không cẩn thận là rơi vào ngay. Tôi vào phòng nghỉ chút đây, anh cứ tiếp tục làm việc của mình đi. Nói xong tôi duỗi lưng rồi vào phòng ngủ, vừa nằm xuống giường đã ngủ luôn. Xem ra hôm qua và hôm nay thật sự quá mệt rồi. Lúc tỉnh dậy, đã là buổi tối. Vừa mở mắt đã thấy chiếc gối phía trước mặt, không biết có phải ảo giác không. Lúc ngủ luôn có cảm giác đầu mũi có mùi hương gì đó. Tôi hơi nghiêng người, dịch lại gần gối của Giang Bình. Sau đó ngửi thử, đúng là mùi giống như trong giấc mơ thật. Tôi còn chưa kịp nhận ra là mùi gì, thì đã nghe tiếng gõ cửa.
Quay đầu nhìn lại, thấy Giang Bình đang dựa cửa cười nửa miệng. Không biết đã đứng đó bao lâu rồi. Mặt tôi lập tức đỏ bừng. Vừa nãy tôi ngửi gối của anh ta, chắc cũng bị thấy rồi. Tôi nuốt nước bọt định giải thích gì đó. Nhưng Giang Bình đã mở lời trước. Không ngờ em giờ còn có sở thích thế này. Không sao, anh sẽ không chê cười em. Nhưng đâu. Lần sau làm mấy chuyện thế này, báo trước với anh một tiếng nhé. Anh hơi bị sạch sẽ đấy. Lỡ em để lại nước miếng thì sao? Chưa để Giang Bình nói xong, tôi đã ném gối của anh ta qua. Giang Bình, cút về phòng anh mà ngủ. Giang Bình bắt được gối, nhưng không mang về phòng mình, mà lại đặt lại lên giường tôi. Tôi bực mình nói, anh bị điên à? Anh nghe không hiểu tôi nói gì à? Giang Bình nhún vai, trông rất vô tội nói, em tự dậy mà xem là hiểu ngay thôi. Đứng trong phòng phụ, nhìn cái giường trơ khung trống trơn, tôi quay sang hỏi lại Giang Bình, giường đâu rồi? Bị ba tôi dọn đi rồi. Dọn đi rồi? Đúng vậy. Ông ấy nói giường của tôi nhìn có vẻ dễ ngủ hơn, nên lúc em đang ngủ trưa đã tranh thủ mang đi luôn rồi. Tôi vỗ trán, thật sự điên mất thôi. Vậy tối nay anh ngủ đâu? Giang Bình thản nhiên nói, ngủ với em. Tôi lập tức bùng nổ, ngủ với tôi á? Không đời nào. Anh ngủ ghế sofa hoặc trải đệm dưới đất, tôi sao có thể ngủ với anh được chứ? Giang Bình không nói gì, chỉ vỗ đầu tôi một cái rồi gọi tôi ra ăn cơm. Chuyện ngủ nghỉ để sau hãy nói, lúc đó bụng tôi đúng là đang đói. Thế là không còn khí phách gì nữa, tôi đi ăn cơm cùng Giang Bình. Tôi đến lúc chuẩn bị ngủ, tôi mới nhớ đến chuyện này. Nhưng lúc đó, Giang Bình đã đang tắm trong phòng tắm chính. Tôi suy nghĩ, hay là giờ ném gối của anh ta ra ngoài, thôi bỏ đi, hay là mình ra ghế sofa ngủ. Nhưng nghĩ đến cái ghế sofa chật hẹp, tôi lại lắc đầu, sợ nửa đêm lăn xuống đất mất. Thế là tôi quyết định bắt Giang Bình đi ngủ chỗ khác. Vừa nhặt gối lên, cửa phòng tắm đã mở ra. Trong phút chốc tôi không biết nên buông tay hay cứ cầm chặt lấy cái gối. Tất nhiên với cái miệng độc của Giang Bình thì chắc chắn sẽ không bỏ qua cơ hội trêu tôi. Sao? Chiều nay ngửi chưa đủ à? Giờ lại muốn tiếp tục? Anh đừng có nói bậy, anh đi ra ngoài ngủ đi. Tôi ném cái gối trở lại giường. Sau đó tôi chui vào chăn. Bên ngoài chẳng còn chỗ để ngủ. Tôi mặc kệ, chúng ta đâu phải vợ chồng thật, sao có thể ngủ chung giường được. Giang Bình liếc tôi một cái, kéo áo choàng tắm của mình, rồi chui vào chăn tôi như chớp. Còn cướp mất hơn nửa cái chăn tôi đang đắp. Vân Sa, em sợ gì chứ? Anh đâu có hứng thú gì với em đâu, anh cút xuống giường cho tôi. Giang Bình không kịp phòng bị tôi đá bay xuống giường. Nhận ra mình vừa làm gì, tôi cũng hơi bình tĩnh lại. Rồi nhìn Giang Bình mặt mũi đen sì từ dưới đất bò dậy. Vân Sa, em mới cưới mà đã muốn cũng làm không phải không thể đâu. Tối đó vì cảm thấy có lỗi nên tôi để anh ta ôm một cái chăn, chia nửa giường cho anh ta. Sáng hôm sau trước khi đi làm, tôi không quên bảo anh ta phải đi mua cái giường mới về. Đến công ty, nghĩ đến mấy bức ảnh cưới trên Weibo. Tôi đoán mọi người dù không dám nhưng chắc chắn trước mặt vẫn sẽ có nhiều ánh mắt lén lút. Tôi có nghĩ đến, nhưng không ngờ lại nhiều đến vậy. Tôi chỉ muốn giấu luôn mặt mình vào túi áo. Thật sự là bị nhìn đến muốn thủng ra mặt. Phải vào văn phòng riêng, tôi mới thở phào nhẹ nhõm. Thư ký mang túi đồ ăn ngoài vào. Vân Sa, anh Giang gửi cà phê cho cô. Anh ấy còn dặn em nói với cô một tiếng. Giường anh ấy đã mua rồi, nhưng lại bị ba anh ấy giữ mất, cho nên tối nay lại phải nhờ cô chứa chấp một đêm nữa. Vừa nghe xong tôi phun luôn ngụm cà phê chưa kịp nuốt. Giang Bình, anh giỏi lắm. Tuy tức giận, nhưng tôi vẫn đành phải chứa chấp. Lúc đầu còn thấy khó chịu, nhưng sau đó dần dần cũng bắt đầu quen với sự hiện diện của Giang Bình. Dù sao thì anh ta cũng rất ngoan ngoãn trên giường, đến mức tôi cứ tưởng bên cạnh mình là một loại có nhiệt độ cơ thể ấy. Trước khi ngủ ra sao, sáng dậy vẫn y nguyên như vậy. Quá nghiêm chỉnh rồi. Anh thật sự định ở nhà nghỉ 1 tháng luôn hả? Lại là một ngày nghỉ nữa. Nhìn Giang Bình nghỉ ngơi mỗi ngày ở nhà, tôi làm việc bao nhiêu ngày nay, trong lòng lập tức thấy bất công. Sao lại thành ra mình tôi bận rộn vậy? Trước kia chẳng phải Giang Bình còn bận hơn tôi sao? Giang Bình đặt kịch bản vừa lấy ra lên trên đùi mình, rồi uống một ngụm cà phê, chỉ vào đùi mình nói, sao lại gọi là nghỉ ngơi? Chẳng phải anh đang học hỏi đây sao? Dĩ nhiên có thể không bằng em. Hết cách rồi, ai bảo nghề của bọn anh cốt lõi là rảnh chứ? Tôi nhìn vẻ mặt đáng ghét của Giang Bình, chỉ muốn ném thẳng cái cốc vào mặt anh ta. Đợi đến khi anh ta bận rộn trở lại, tôi nhất định sẽ mỉa mai lại thật dữ dội. Giang Bình chăm chú xem kịch bản, thỉnh thoảng còn gạch gạch vẽ vẽ. Tôi khó khăn lắm mới có 2 ngày nghỉ, không định làm việc nữa. Tôi bật tivi lên, không chọn gì, để phát đại một bộ phim. Nhưng khi nam chính xuất hiện, tôi lập tức thấy da đầu tê dần.
Có ai nói cho tôi biết sao lại trùng hợp thế này, lại phát đúng phim của Giang Bình. Giang Bình rõ ràng cũng nghe thấy, ngẩng đầu nhìn tivi. Tuy biết em rất ngưỡng mộ anh, nhưng xem phim anh đóng ngay trước mặt anh, thì anh vẫn thấy ngại đấy. Thế này đi, anh vào phòng trong em cứ xem ở ngoài này. Nói rồi anh ta định đứng dậy đi vào. Tôi vội nhào qua, không kiểm soát được lực, ngã thẳng vào người anh ta. Anh ta cúi đầu nhìn tôi, khóe miệng hơi nhếch lên. Em có biết hành động của em bây giờ trong giới người ta gọi thế nào? Tôi cứng họng, hỏi, gọi là gì? Giang Bình hơi nghiêng người sát lại gần tôi, rồi nói thẳng vào tai tôi, hành vi theo đuổi vì yêu đến phát điên. Tôi bật dậy, lập tức trèo ra khỏi người Giang Bình. Ai mà yêu anh chứ, đừng tự nâng giá bản thân quá rồi đấy. Tôi chỉ muốn nói, tôi lỡ bấm nhầm kênh thôi. Tôi chưa từng xem phim truyền hình của anh bao giờ. Vừa nói tôi vừa đổi kênh. Lần này là phim thiếu nhi, tôi không tin cái này cũng liên quan đến Giang Bình. Ồ, nhưng bộ phim em đang mở đấy, anh lồng tiếng trong đó đấy. Đổi cái này à, anh có hát nhạc nền. Đổi tiếp à, anh có vai khách mời đấy nhé. 5 phút nữa là đến cảnh anh xuất hiện rồi. Tôi lập tức tắt tivi, ngẩng mặt nhìn Giang Bình. Trên mặt anh ta, tôi đọc được một điều. Đó là, thừa nhận đi, em có tình cảm với anh đấy. Không ngờ anh còn chăm chỉ thế, ngành nào cũng thử một chút. Giang Bình vuốt tóc mình, mỉm cười nói, cảm ơn lời khen, chỉ là cái gì cũng có chút hứng thú và hơi có năng khiếu thôi. Tôi bước đến trước mặt Giang Bình, ép anh ta vào góc tường, rồi nở nụ cười rực rỡ, châm chọc, tiếc là diễn nhiều thế mà anh vẫn chưa nhận được giải thưởng lớn nào cả, mong ngài Giang năm mới cố gắng thêm nhé. Rồi tôi vỗ tay trở về phòng ngủ, nghĩ đến dáng vẻ bị nghẹn vừa rồi. Tâm trạng tôi lập tức khá lên, rồi tựa vào đầu giường, mở Weibo mà đã lâu không mở. Không có xác thực, chỉ là một tài khoản bình thường, chỉ có một lượt theo dõi. Thực ra Giang Bình không như tôi nói, không nổi tiếng gì, chỉ là thiếu một cơ hội để vươn tới những giải thưởng lớn hơn, nên vừa lên là thấy ngay. Có rất nhiều tin tức về Giang Bình sau khi kết hôn. Thật ra tôi cũng chưa chú ý nhiều về phản ứng của fan trên Weibo về chuyện kết hôn của Giang Bình, không biết có bị tụt fan không. Tôi tiện tay bấm vào Weibo của Giang Bình. Bài mới nhất là ảnh thông báo kết hôn hôm đó. Bên dưới có rất nhiều bình luận. Cư dân mạng bỗng cảm thấy xúc động, anh ấy cũng đâu có lớn tuổi lắm, vậy mà kết hôn rồi. Cư dân mạng 2, ít ra còn công khai, còn hơn là lén lút như mấy ngôi sao khác. Tôn trọng và chúc phúc cho idol, cũng mong anh ấy có thêm nhiều tác phẩm. Cư dân mạng 3, cảm xúc lẫn lộn, tổng tài kết hôn rồi sao? Nên tin anh ấy kết hôn làm tôi thấy như bạn thân đột nhiên giống như có người bạn đột nhiên nói tớ sắp kết hôn rồi đấy, chỉ có lời chúc phúc, không hề buồn bã gì cả. Cư dân mạng 4, anh ấy vốn là diễn viên chuyên nghiệp, chứ không phải kiểu thần tượng lưu lượng, đến tuổi rồi thì kết hôn cũng hợp lý thôi. Cư dân mạng 5, nhưng tôi thấy sao mà giống hôn nhân thương mại vậy nhỉ? Dù anh ấy chưa nói hết, nhưng tôi hiểu rõ ý mà. Chuyện nhà của Giang Bình đâu phải bí mật gì, ai cũng biết anh ấy có tiền, cộng thêm nụ cười giả chân y như đang diễn của bọn tôi, lại còn không hề có tin đồn trước đó. Người ngốc cũng nhận ra giữa tụi tôi có gì đó, chắc chắn không phải như lời quảng bá đâu. Cư dân mạng 6, nhưng chị dâu thật sự xinh quá trời luôn á, đẹp ăn đứt mấy nữ minh tinh trong giới. Cư dân mạng 7, nếu được cưới một mỹ nữ như vậy, dù là hôn nhân thương mại tôi cũng cam lòng. Cư dân mạng 8, có phải chỉ mình tôi tò mò bao giờ anh ấy mới quay lại làm việc không? Bạn tôi làm cùng công ty với chị dâu, bảo là chị ấy mới cưới xong có mấy hôm đã đi làm lại rồi. Cư dân mạng 9, vậy rốt cuộc anh nhà đang làm gì ở nhà vậy trời? Học theo chị dâu siêng năng một chút được không? Dưới comment đó có trả lời của Giang Bình. Hơi dài, phải bấm vào mới xem hết được. Giang Bình, ở nhà chăm vợ chứ sao ngã, chứ ai không có vợ mới hối tôi dữ vậy, nhà có một người chăm chỉ là đủ rồi còn gì ngã. Tôi tắt Weibo đi, không ngờ Giang Bình lại trơ trẽn đến mức đó. Nhưng nghĩ lại thì lại có chút xấu hổ. Sao nói chuyện mập mờ thế chứ? Rõ ràng chúng tôi chẳng là gì của nhau mà. Vừa đặt điện thoại xuống, Giang Bình đã gõ cửa bước vào. Giờ em rảnh không? Làm gì thế bạn, anh sắp qua chơi. Muốn đi mua chút đồ về nấu ăn không? Ồ, được thôi. Khi đi trong siêu thị cùng với Giang Bình, tôi mới nhận ra có gì đó không ổn. Tại sao tôi lại phải đến chứ? Hơn nữa tôi đâu có biết nấu ăn, việc này đâu liên quan gì đến tôi. Nhưng mà đã đến rồi, cũng chỉ đành đẩy xe hàng, đi theo sau lưng Giang Bình. Đột nhiên bên tai vang lên giọng hai cô gái. Là ca ca sao? Đây là tẩu tử à? Có thể chụp chung một tấm không? Gặp fan của Giang Bình rồi. Chụp chung thì tất nhiên là không thể rồi. Nhưng tôi có một điểm yếu, chính là không thể từ chối lời thỉnh cầu của mấy em gái. Thế nên tôi chỉ có thể nhìn sang phía Giang Bình. Kết quả là anh ta giả vờ như chẳng nhìn thấy gì, dáng vẻ như chẳng bất đắc dĩ. Tôi chỉ có thể nép người ra sau lưng anh ta, rồi kéo kéo vạt áo của anh ta. Trong lòng còn thầm nhủ,
Nếu Giang Bình còn giả bộ không biết, tôi sẽ nhéo anh ta một cái, nhưng may mà mọi chuyện ổn thỏa. Giang Bình đặt đầu xuống, rồi đưa tay kéo tôi ra từ phía sau, còn xoa xoa đầu tôi nữa. Tôi đang định nổi cáu, nhưng nhìn thấy ánh mắt của hai cô em đối diện, thật ra cũng không đến mức không thể nhịn. Xin lỗi nha, cô ấy hơi nhút nhát, chụp với tôi thì được, còn cô ấy thì thôi vậy. Dù trên mặt hai cô em có chút xíu thất vọng, nhưng được chụp ảnh cùng thần tượng, các cô vẫn rất vui vẻ. Thế là hớn hở chụp với Giang Bình vài tấm ảnh, rồi lặng lẽ rời đi. Đợi hai người họ đi rồi, tôi kéo khẩu trang và mũ của Giang Bình lên. Sau này tôi không bao giờ đi dạo phố với anh nữa đâu. Giang Bình đi theo sau tôi, giọng nói đầy ý cười. Không ngờ Vân Sa quyết đoán trên thương trường lại sợ chụp ảnh chung với người khác à? Chuyện đó không giống nhau, có gì mà không giống. Tôi nhất thời không biết phải trả lời thế nào, dứt khoát im lặng luôn. Hồi nhỏ Giang Bình đã đáng ghét, lớn lên rồi vẫn y như vậy. Sau khi mua xong đồ, tôi đi theo anh ấy về nhà. Suốt dọc đường anh ta cũng không để tôi cầm gì, không biết gọi tôi ra là để làm gì nữa. Tôi đâu có giúp được gì. Bạn bè của anh ấy đều là người trong giới, ai đến cũng đều kín đáo nghiêm chỉnh. Biết là đến ăn cơm, không biết lại tưởng đến nhà tôi làm gì ghê gớm. Như giao dịch lớn vậy. Chào chị dâu, xin chào. Chào chị dâu, xin chào. Chào chị dâu, xin chào. Nhìn căn phòng khách chật kín người ngồi, tôi lẻn vào trong bếp. Không ngờ anh cũng được lòng người ghê ha. Anh ta còn chẳng buồn nhìn tôi, đưa dao lên là xử lý xong một con cá. Dù sao cũng làm trong giới bao năm rồi, tuy không đoạt giải gì lớn, nhưng bạn thì cũng có vài người. Em nói đúng không? Vừa nghe là biết anh ta đang nói móc tôi, vì chuyện tôi nói về anh ta lúc nãy có người ngoài nên tôi cũng không tiện phản bác. Ra tiếp khách đi. Hai đứa mình ở trong bếp thế này, lại thành chuyện khác đó. Tôi sợ ánh mắt người khác, tôi không ra đâu. Chuyện đó không theo ý em được rồi. Anh ta đẩy tôi, đang ra sức kháng cự, còn không quên đóng cửa lại. Tôi vừa quay người thì đã đối mặt với mấy ánh mắt, đành phải cười ngượng ngùng. Sau đó bước đi lóng ngóng ngồi xuống mép ngoài cùng, và rồi bắt đầu màn hỏi đáp. Ví dụ như tôi và Giang Bình quen nhau thế nào, đã quen bao nhiêu năm rồi, lúc nhỏ Giang Bình là người thế nào, tại sao lại kết hôn đột ngột như vậy, trước đó hình như chưa từng nghe tin gì về tôi, ai nói không có tin gì về chị dâu chứ, trước đây tôi uống rượu với Giang ca, anh ấy có lần uống say, trong miệng cứ gọi mãi tên chị dâu. Tôi nhất thời sững sờ, vừa định hỏi có thật không, cửa bếp đã bị đẩy ra. Giang Bình bưng đồ ăn ra ngoài ăn cơm rồi, có thể lên bàn rồi. Mọi người lại cùng nhau đứng dậy đi rửa tay, chỉ còn mỗi tôi ngồi lại trên ghế sofa, nghĩ lại những lời người đó nói. Đang nghĩ gì vậy, mau đi ăn cơm thôi. Bàn tay lạnh của anh ấy áp lên má tôi, khiến tôi lập tức tỉnh táo lại. Biết rồi. Tôi ngồi xuống bên cạnh anh ta. Nguyên bàn ăn tôi chẳng nhớ nổi tên ai. Nhìn con cá đặt ở giữa bàn, muốn ăn mà lại thấy phiền. Ăn cá phiền nhất là gỡ xương, tay tôi vừa động đã lại rụt về. Kết quả là ngay sau đó có một miếng cá bỏ vào trong bát của tôi. Không có xương đâu, yên tâm ăn đi. Tôi ngẩn người ngẩng đầu lên, thấy mấy người xung quanh đều nhìn tôi với ánh mắt rất vi diệu. Quan hệ giữa chị dâu và Giang đúng là tốt thật đó. Ai mới nãy còn nói họ là liên hôn thương mại ấy nhỉ? Hử, nhà cậu liên hôn thương mại cũng kiểu như hai người họ sao? Bọn tôi đúng là liên hôn thương mại mà. Sao phản ứng của Giang Bình lại như vậy, tôi cũng không biết nữa. Dù mọi người đều có vẻ mặt khó tả, nhưng Giang Bình rõ ràng là chẳng bị ảnh hưởng gì cả. Bữa cơm kết thúc, tôi thừa nhận là mình ăn rất mệt. Tiễn bạn bè của anh ấy về xong, tôi càng cảm thấy anh ta có lẽ không đơn giản như tôi tưởng. Anh ấy kết hôn với tôi liệu có ý đồ gì không? Tối nằm trên giường, cứ thấy có chút không thoải mái. Giang Bình, anh thích tôi à? Câu nói vừa ra khỏi miệng, tôi mới nhận ra mình có hơi thẳng thắn quá. Người bên cạnh cũng không nói gì. Trong phòng im lặng đến mức chỉ nghe thấy tiếng thở của hai người. Da đầu tôi bắt đầu tê dần. Coi như chưa nghe thấy gì đi. Giang Bình, anh làm gì vậy? Tôi còn chưa nói xong, Giang Bình đã lật người đè tôi xuống dưới. Tư thế này có hơi nguy hiểm. Anh ấy nhìn tôi chằm chằm, hai tay chống bên đầu tôi. Tôi cố đẩy Giang Bình nhưng không đẩy nổi. Nếu anh có gì thì nói đi được không? Đừng cứ im lặng như vậy. Anh không mệt nhưng tôi mệt. Giang Bình như thể bị tôi chọc cười, cánh tay hơi cong lại, rồi trán chạm vào trán tôi. Vân Sa, em đúng là không hiểu chuyện thật đấy. Tôi nhìn anh ấy vô tội. Sáng hôm sau, anh ta cúi đầu ăn lấy ăn để, rồi đặt đũa xuống, nói một câu không có khí thế gì cả. Ăn xong em rửa bát đó. Rồi anh ấy đi ra ngoài. Tôi vẫn chưa kịp phản ứng vừa rồi rốt cuộc đã xảy ra chuyện gì. Hôm nay tâm trạng của Giang Bình dao động thật lớn. Chẳng lẽ là đến kỳ dâu của Nam, nghĩ vậy. Thật ra cũng có lý vài phần.
Ăn xong rửa bát xong, tôi lại giặt luôn chăn buổi sáng, nghĩ đến bộ dạng ngủ không ngon tối qua. Tôi vẫn mềm lòng ôm chăn của anh ấy về lại. Dù sau khi kết hôn tính cách anh ấy thay đổi quá nhiều, nhưng tôi vẫn phải thừa nhận. Tôi thật sự có rung động với Giang Bình. Bất kể là lúc mới chớm tình cảm, hay là bây giờ sau ngần ấy năm xa cách. Nếu thật sự không thích, thì lúc ba tôi dùng quỹ đầu tư để ép tôi đã chẳng thể nào thỏa hiệp. Tình cảm thanh mai trúc mã, thường bắt đầu thay đổi từ sự xa cách thầm lặng. Nghĩ tới nghĩ lui, tôi cũng thiếp đi trên giường. Bỗng cảm thấy có vật gì đè lên người. Tôi lờ mờ mở mắt ra, liền thấy Giang Bình mắt đỏ hoe, còn nồng nặc mùi rượu. Anh đi uống rượu à? Chiều nay người đàn ông đó là ai? Tôi không hỏi thì em cũng không định giải thích à? Anh ghen như phụ nữ ấy, người đó chỉ là đối tác thôi. Vừa hay thấy tôi đứng đó, nên trò chuyện vài câu cho có. Giang Bình, anh là học sinh tiểu học à? Anh vô lý quá rồi, tôi đã nói với anh là tôi thích anh. Đàn ông đã kết hôn có quyền được ghen ấy. Ô hô, nói ra còn khá kiêu ngạo đấy. Anh nói thích tôi là thích tôi à? Anh thích tôi từ khi nào? Hồi nhỏ anh còn bảo thà chết cũng không cưới tôi. Giang Bình nhìn tôi một cái, rồi cúi đầu cọ cọ vào hõm cổ tôi. Thích từ rất lâu rồi, từ hồi nhỏ đã thích, nhưng không dám nói với em. Dù sao thì trước đây anh cũng làm nhiều chuyện khốn nạn, em cũng rất rõ ràng là không thích anh. Tôi sợ hãi nên đẩy mạnh Giang Bình ra. Nhưng anh ấy rất nhanh lại dính lấy tôi. Vậy bây giờ sao lại dám nói rồi? Vì em cũng thích anh. Tôi giữ người. Sao anh ấy lại biết? Buổi tối em ngủ cứ thích ôm anh, còn lẩm bẩm gọi tên anh, thỉnh thoảng còn động tay động chân, đó đều là bằng chứng em thích anh. Nhưng lúc sáng tôi vẫn thấy mình ngủ trong chăn riêng mà. Là anh bế em sang đó. Giang Bình giống như biết tôi đang nghĩ gì, đột nhiên nghiêng người hôn nhẹ lên môi tôi. Trước đây là anh sai, sau kỳ thi đại học anh mới nhận ra tình cảm của mình dành cho em. Nhưng anh biết nếu lúc đó tỏ tình, chắc chắn sẽ bị em từ chối, nên anh nghĩ nếu sau khi tốt nghiệp vẫn còn thích em, vẫn không quên được em thì sẽ quay lại tìm em. Không ngờ em lại sang nước ngoài làm việc. Sau này quay về em cũng bận, anh cũng bận, nhưng may mà còn có trợ thủ mạnh nhất. Anh đúng là tính toán giỏi thật đấy. Giờ thành vợ chồng thật. Phải xem biểu hiện của anh, xem biểu hiện của anh á, biết rồi. Anh ta nhìn tôi bằng ánh mắt mơ màng. Liền a tới, cưỡng hôn, không được phản kháng.